Dạ, khoan cho con nói tiếp. Con muốn ám chỉ người mẹ này là sư phụ của chúng của con. Cô này thấy như vậy đó, mình nhìn cái tướng mình không có nghĩ cô ca hay, nhưng mà ca rất là hay. Hay không quý vị? Rồi nóng máy rồi cái gì cũng ca đi. Rồi đáp lại tình cha liền, xin chú đáp lại tình cha. Dạ, có câu chuyện là người cha già, đứa con cái bên cạnh nó săn sóc người cha, nhưng mà người cha hơi lãng một chút. Cho nên... nói sư phụ lãng cho con. Cho nên người cha hỏi nhiều quá, cho nên người con nó điên luôn. Cái này nhạc hay là kênh vậy? Ồ, kênh mà nó nhạc, kênh. A Di Đà Phật. Thưa sư phụ, thưa quý vị, thưa đại đức, kính thưa quý vị đồng tu. Lần thứ nhì bị bắt cóc. Để đóng kịch ha. Dạ thưa, lên đóng kịch. Nhưng mà trước khi ông đóng cái vai này á, con xin sám hối trước sư phụ. Bởi vì ông bắt con làm một cái vai cha. Xin sư phụ cho sao đúng kịch mà. Cha lãng lãng phải ngồi. Ông xin lại gửi ghế lên. Bà xin lại để đồ ngoài xin lại. Đó, ông cha đây rồi. Thường tình ở trong gia đình đó quý vị, người cha đã lớn tuổi, có 10 con. Nhưng mà người con này á, không biết như thế nào, xin quý vị theo dõi để mà quý vị biết. Con à, đây là ai vậy con? Thưa cha, đây là Thích Thông Lai nè. Đây là một vị tu chân chánh nè. Con dẫn cha tới đây để chiêm ngưỡng dung nhan của ai vậy đó con? Dạ, anh là thầy Thích Thông Lai à? Thích Thông Lai, bạn không nói lớn ai vậy con? Là thầy Thích Thông Lai à? Dạ. Nó con nói lại cái. Dạ thưa cha, đấy là Thích Thông Lai à? Không, con giận dữ giờ không biết nữa. Tờ giấy này nè, đưa móc cho con nghe con đọc đi. Ba cũng không có kiếm nữa. Vị trí của cha. Cha nhớ khi con còn nhỏ. Cha nhớ khi con còn nhỏ, con đã hỏi cha nhiều lần như vậy, và cha cũng từ tốn và ăn để trả lời những câu hỏi của con đọc đi đọc lại cả ngàn trăm ngàn lần như vậy. Cha không bao giờ giận với con một điều chi, cha giận trả lời như vậy. Sau nay con lại nóng nảy với cha như vậy, hãy nhẫn đi con, và nhẫn nữa đi con. A Di Đà Phật. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, giữa gánh nắng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Cảm động. Ôi tình cha như bằng thái dương ngàn đời, quăng giấy dân diệu con qua những bão giông trong đời. Mẹ hiện lìa xa, giờ đây con biết khi con có cha, năm tháng nghèo nèo ngược xuôi trên khắp miền xa, sang thăng hao gầy gió sương ngăn lên đôi vắng. Ôm giấc mong lành cha là khúc nhạc lời ca, sang thăng hao gầy gió sương hằng lên đôi mắt. Ôm giấc
chẳng mong lành cha là khô nhàn lời ca. Hồn cái giao từ thở sáng xưa mẹ suối nguồn cha ta đi sớm cao ngân. Một cõi thiên ly con xin dành kiếm cho những người thương yêu những vị nhân trang chân đã hằng sâu trên đôi mắt của cha già. Lại lãng tình cha muôn kiếm sẽ đông nhỏ, mẹ đã đi xa bỏ đàn con thơ dạy cha vẫn một mình ở vậy để nuôi con. Nhìn cha già một lúc một heo hôn cái đắng lòng con đem đau sầu sống vô bờ. Nửa mạnh chẳng mờ lầm đuổi chờ nuôi nắng con thơ cho nên hình thơ dơ. Chẳng thằng tiên sáng soi giữa đêm trường con bước dần dần gục ca dao ngay nghẹn xuống cánh dài. Cha là cánh chim mèo một, cha là cánh chim không mỏi miệng mài. Công cha ba năm tình thâm lai lan, nghĩa mẹ đậm đà trong chân tháng cũ mang. Đau đòi chân chân nắng lửa mơ chán mạnh ná và che gió hằng đêm đông lành. Cộng nắng qua sông cánh cò bay hiu hoành, chở cả nước mắt cái nồng mặn đắng của cha yêu. Cha yêu của con ơi lệ bồ côi cơ triền miên không dứt. Buồn nhìn vào thân không rồi suy tư đến trong ngâm người lòng ô phiền xa xôi niềm cô đơn cha trái thân một đời. Đôi bàn tay cha đã nắm mắt tuổi thơ chắc chiều con qua bao cơn nguy khó thương lắm cha ơi tâm dưỡng dục chắc chiêu đàn con thơ bé nhỏ xin các cốt ghi tâm cấp nghĩa nặng ơn dày. Tâm cha ngã vào mây sương gió mù quay gầy tiêu đi sẵn xa bước thơ chán mòn mỏi chưa vui sướng một ngày đàn con nhỏ tháng năm dài hai mẹ tiếng ngọc ơ cha giàu dài thứ dưới dòng đời quan nghiền bóng mát đời con sao ấm nồng tha thiết còn có cha yêu nhận quyền sáng muôn đời. Thái sơn cao dày không cây tin cha chứa cha mân nồng như tùng băng nghĩa muôn đời bao giờ quên. Con sống đời bên ông cha cho ngàn năm ấm lời thiên tha. Cha kính yêu cô, cha kính yêu ơi biển tình cha lai lan nhằn nhục cha chân năm tháng vẫn không sợ. Còn có cha yêu, còn cha yêu có đỏ như son đơn khi đã mắt con đen xì. Ca dao buồn nắng bước con đi chở đau lụng bát đắng đông đồng đầy ơn cha. Tệ hạnh đâu mất rồi? Chú Tệ hạnh đâu? Tôi giới thiệu quý vị, Tệ hạnh trước khi đi xuất gia là một ca sĩ đó quý vị, ca sĩ phòng trà ở California. Ra đây cho chú Tệ hạnh một tràng pháo tay. Đưa nó mất lại.
À, chú Tề Hỷ, xin chú Tề Hỷ. Chú Tề Hỷ ca cái bản sám hối rất là hay. Xin chú tệ hạnh hay là có cái tội lâu lâu về thăm vợ, thành ra ca rất giỏi cái bản sám hối. Dạ con thầy Hỷ. Thành ra ổng rất thuộc cái bản là sám hối. Cứ tuần lễ là về thăm vợ 3 lần. Tại thầy nói con thăm vợ thành ra giờ con sẽ thắng hoài. Không. Không. Không, không, tôi không còn yêu em nữa. Không, không, tôi không còn yêu em nữa. Không, không, tôi không còn yêu em nữa. Cái máy này thầy bây giờ đó con nói là không máy này được chưa, máy này được thì chỉnh lại, tại vì tôi tức nó quá, nó nói nó không mà nó cứ xin từng lễ về 3 ngày, thành là tôi phải hát bản tin đầu chữ cuối. Nhớ nha, tin đầu phải là chữ cuối không. Dạ, xin bà thượng 5 phút, tại vì nó nói láo quá, nó nói là nó không. Thành ra con phải hát cái bản tin từ đầu và từ cuối để dạy nó. Thấy không? Tình đầu hay tình cuối, khi một ngày một người đã ra đi. Tình đầu hay tình sau, khi cơn mê không biết đến bao lâu. Xin phận 5 phút của em hát. Nổi xong nổi to. Tình đầu hai tình cuối, khi một ngày một người đã ra đi. Tình đầu hai tình sau, khi cơn đau không biết đến bao lâu. Một ngày ta được yêu, rồi một ngày một mình ta buồn thiếu. Biết thức trắng, biết trong vắng, và biết niềm trái đắng. Mà đời thường như chiêm bao, khi ta yêu biết ra sau này sao. Tình đầu lên biết đau, nên khi yêu trái tim ta nhỏ. Đời trần nào biết đến phút cuối, bè bạn rồi lòng chất khắc thiết nỗi. Để tình đầu chỉ còn là trong kỷ niệm mà thôi. Em ơi, em đâu rồi? Làm sao anh hôn lạc tóc
để tình đau là tình khối đau lòng hai tình cuối khi một ngày một người đã ra đi tình đau hai tình sao khi cơn đau không biến đến bao lâu một ngày ta được yêu rồi một ngày một mình ta buồn thiếu biết thương thương trắng biết trong vắng và biết niềm trái đất mà đời thường rất mong manh khi ta yêu trái tim ta màu xanh mà đời đẹp như trong tranh nhưng khi yêu trái tim ta nhỏ màu đời trần nào biết đến phút cuối bè bạn rồi thì chắc chắn ngất tiếc nuối để tình đầu chỉ còn trong kỷ niệm mà thôi. Còn hai anh em bây giờ con xin phép ca bài sám hối để chị tội lỗi. Tại vì ông nói tình đầu, ông nói ông hết rồi không, mà tôi biết ông là còn cái tình đó. Quý vị cho con nghe qua bản sống hối vừa rồi. Để thầy nghĩ mấy buổi chưa bao giờ tôi hát nhạc nhưng mà tại nghe ông nói không không nhưng mà không cái từng nào sư phụ chắc không dễ không dễ. Con quỳ dưới Phật và đài thành tâm hân nguyện ngài cho con được sám hối bao nhiêu chướng chân ái từ vô lượng kiếp đến nay điên cuồng vây chân trái chăm luôn có miệt mài con còn lại đứng gì đã từ bi cứu ta bà vô lượng quang sáng chói soi chiếu khắp mười phương dẫn đường muôn chúng sinh thoát lìa kiếp trăm luân thoát lìa kiếp trăm luân sám hối con thành tâm sám hối bảo tôi con đã làm hoặc con báo người làm hoặc thấy người làm có vui mừng theo con muốn quỳ dưới Phật đài thành hành tâm khấn nguyện ngài cho con được sám hối bao nghiệp chướng cho trái từ vô lượng kiếp đến nay điên cuồng vây trong vây chăm luôn luôn con miệng mài con còn lại đứng gì đà từ bi bi cứu ta bà vô lượng quang sáng chói soi chiếu khắp mười phương dẫn đường muôn muôn chúng sinh thoát lìa kiếp trăm luân thoát lìa kiếp trăm luân sám hối con thành tâm tâm sám hối bao tội con đã làm hoặc con bao người làm hoặc thấy người làm có vui mừng theo sám hối con thành tâm tâm sám hối
bảo tôi con đã làm, hoặc con bảo người làm, hoặc thấy người làm.